Rồi sau khi anh em đã khò nhiệt xong á thì cái bề mặt keo này nó bám rất là chắc. Mình lấy cái móng tay mình cậy ra nó cũng rất là khó ra nha, bám rất là chắc. Thì bây giờ mình sẽ đo cái tiếp xúc điện của nó, cái dẫn điện của nó. Đó các bạn thấy không, thì đồng hồ lên rất là cao, lên cao như này là tiếp xúc là quá ok rồi, như zin luôn. Thì cái việc đầu tiên thì các bạn chuẩn bị cho mình, thứ nhất là keo than này đó, và một cái máy khò nhiệt nhá. Máy khò nhiệt này thì ở ngoài thị trường bán rất là nhiều. Máy khò nhiệt này thì nó cái nhiệt độ rất là cao, thì sau khi mình bôi một lớp keo lên trên cái giấy cao su này đó, thì mình sẽ dùng cái máy khò này mình khò qua để cho cái keo này nó khô và nó bám vào cái giấy cao su này. Đó thì cái đầu tiên thì cái cũng là một cái dung dịch keo, cái loại keo than này thì nó rất là đặc biệt. Nó chỉ cần chúng ta sử dụng một ít một thôi, và chúng ta lấy ra và chúng ta sẽ quét vào những cái điểm đen như thế này, đó là những cái điểm tiếp xúc than. Thì khi mà quá trình chúng ta sử dụng các nút này đó nhiều đó, thì nó sẽ mòn cái than của nó đi. Và bây giờ mình sẽ đồ lại cái than này đó, mình sẽ quét một cái lớp keo than này lên trên đây, và bắt đầu mình sẽ dùng máy khò nhiệt và mình khò qua một lượt, thì cái keo nó sẽ bám chắc vào cái dải cao su này. Đó thì cái này á, thì nó có thể giúp cho các bạn là giảm lại cái chi phí khi mà các bạn phải thay nguyên cái dải này. Thì các bạn mua keo than này và các bạn làm được rất là nhiều lần. Cái keo này đặc biệt ấy, là các bạn chỉ cần lấy ra và sử dụng thôi, chứ không cần phải pha với lại dung dịch khác, chỉ việc lấy ra và bôi lên là được. Đó thì bây giờ mình đang có cái dải cao su băng tiếng của cây Yamaha đây, thì mình sẽ đo cho các bạn xem cái tiếp dẫn điện của nó hiện tại đang rất là kém. Thì thường là các bạn để ở cái đồng hồ để mức là nhân 100 nha, thì các bạn đo sẽ dễ thấy hơn. Đó mình sẽ đo này. Đó thì hiện tại bây giờ là các cái chỗ mà tiếp xúc của cái than keo này á, thì nó đang rất là kém, và đồng hồ nó lên chỉ nhích có một xíu thôi. Thì như vậy á, thì các cái tính năng dẫn điện nó thì nó kém, thì nó sẽ không dẫn điện được, và suy ra đó là mình sẽ bấm không được cái băng tiếng này. Đó thì bây giờ mình sẽ dùng đến cái keo than này để mình đo lại. Đó. Ở đây mình đã có cái keo than đây. Trước tiên thì mình bôi á, thì mình làm khô sạch cái bề mặt tiếp xúc vào đây đi, tại vì bụi bẩn bám vào đây thì nó sẽ không được ăn. Mình phủi sơ qua cho nó. Rồi thì cái dung dịch than đó thì mình để ở trong này. Đó, tại vì mình làm số lượng liều cho nên nhiều, cho nên là mình để ở trong này cho dễ làm. Các bạn dùng đến một cái que tăm để mình có thể mình chấm và mình quét lên. Các bạn cứ quét một lớp mỏng thôi. Đó, mỏng và đều như này là được. Chỉ cần ít thôi, không cần nhiều nhé. Rồi, và khi anh em bôi đến tiếp xúc đều trên các cái điểm tiếp xúc của than, thì anh em để ráo cho mình khoảng 15 đến 20 phút để ở ngoài trời nắng. Nếu mà trời mà không có nắng thì anh em có thể là lấy máy sấy tóc nhá, anh em sấy qua để cho nó nhanh khô. Thì khi mà mình sấy khô như vậy á, thì nó sẽ tránh được trường hợp là khi mà anh em khò nó sẽ đỡ bị nổi bong bóng. Chứ nếu mà anh em bây giờ sấy luôn á, đem khò nhiệt luôn á, thì nó sẽ bị sùi bong bóng lên, thì nó rất là mất thẩm mỹ nhá, nó không được đẹp. Bây giờ mình sẽ đem đi phơi khô một lúc, rồi mình sẽ sấy khô cho cái lớp keo nó bám chắc hơn. A few moments later. Sau khi anh em đã phơi ở ngoài nắng á, thì cái mặt bề keo này á, nó sẽ láng lại, nó mịn lại. Đó. Thì lúc này anh em có thể là dùng cái khò để mình khò được rồi. Rồi, và bây giờ mình sẽ dùng cái khò nhiệt này mình sẽ khò nhá. Thì khò thì anh em cứ để là cái mức tầm khoảng 200 đến 300 độ C. Đó,
rồi anh em cứ khò đều lên với bề mặt đó. Anh em cứ khò cái chỗ mà mình khò thì tầm khoảng 2 phút, hơn 2 phút nha. Và bắt đầu mình sẽ di chuyển sang các nốt khác để cho cái keo nó sẽ bám chặt hơn. Sau khi anh em đã khò nhiệt xong á thì cái bề mặt keo này nó bám rất là chắc. Mình lấy cái móng tay mình cậy ra nó cũng rất là khó ra nha, bám rất là chắc. Thì bây giờ mình sẽ đo cái tiếp xúc điện của nó, cái dẫn điện của nó. Mình sẽ đo này. Đó, các bạn thấy không? Thì đồng hồ lên rất là cao. Lên cao như này là tiếp xúc là quá ok rồi, như zin luôn. Rồi, như vậy là mình đã hoàn thành xong cái dãy cao su này và bây giờ mình sẽ lắp trên đài. Rồi, như vậy là ok rồi. Thì các bạn nào mà muốn biết thông tin sản phẩm này á, thì các bạn có thể liên hệ đến số điện thoại mình để trên màn hình nhá. Thì cái chi phí khi mình khắc phục cái này á, thì chi phí nó sẽ giảm rất là rẻ so với các bạn mua một cái dãy mới như thế này nhá. Rồi, nếu mà các bạn nào mà đăng ký mua thì các bạn có thể liên hệ và liên hệ cái số điện thoại của mình để phía bên dưới. Và mình cũng nhắc thêm là cái cách bảo quản của cái loại này rất là đơn giản. Khi mà các bạn sử dụng xong á, thì các bạn có thể đóng nắm chặt nắp cha lại đó, và các bạn để ở ngăn mát tủ lạnh nha, thì cái keo này nó sẽ không bị đông lại đó. Cách bảo quản thì cũng chỉ đơn giản như vậy thôi, cứ đóng kín lại, các bạn để ở tủ lạnh ngăn mát nha, vậy là được rồi. Và xin chào, hẹn gặp lại các bạn nhé.